Báo cáo của Hoa Kỳ đề xuất các quy định thắt chặt đối với máy ATM tiền điện tử. Binance trở thành nhà tài trợ tiền điện tử và blockchain đầu tiên cho AFCON. Ngân hàng Trung ương Bahrain đã thành công thử nghiệm thanh toán CBDC. Ngành công nghiệp khai thác tiền điện tử của Kazakhstan đã bình thường hóa trở lại là những tin chính sẽ có trong bản tin chuyển động crypto 24 giờ tối nay. Việc sử dụng các khoản thanh toán bằng tiền điện tử để tạo điều kiện cho việc buôn bán người và ma túy bất hợp pháp đang gia tăng và Văn phòng Giải trình của Chính phủ GAO đang đổ lỗi cho các kiosk tiền điện tử. Trong một nghiên cứu mới được công bố hôm thứ Hai, GAO, một cơ quan chính phủ cung cấp các dịch vụ kiểm toán và điều tra cho Quốc hội, nhấn mạnh rằng các kiosk, còn được gọi là ATM tiền điện tử, chịu một phần trách nhiệm cho sự gia tăng này vì máy móc ít bị quản lý hơn so với các sàn giao dịch tiền điện tử. Cơ quan này đề nghị rằng IRS và mạng lưới thực thi tội phạm tài chính FinCEN nên làm việc cùng nhau và thực hiện một cách chặt chẽ hơn trong việc quản lý các kiosk. GAO cũng xem xét những thách thức mà các cơ quan phải đối mặt trong việc chống lại tội phạm tiền điện tử, nhận thấy rằng việc thiếu thông tin ngày càng phổ biến, đặc biệt là về các kiosk tiền điện tử thường được gọi là ATM tiền điện tử, đang cản trở khả năng xác định và ngăn chặn tội phạm của các cơ quan thực thi pháp luật. Thái Lan đang theo dõi nhanh các kế hoạch thuế tiền điện tử của mình khi họ chuẩn bị các quy định đối với các nhà giao dịch tài sản kỹ thuật số trong tháng này với nỗ lực cung cấp thêm thông tin rõ ràng về các hoạt động liên quan đến tiền điện tử. Tổng giám đốc Bộ phận Doanh thu Thái Lan đã tuyên bố rằng các tiêu chí rõ ràng để tính thuế đối với lợi nhuận giao dịch tiền điện tử sẽ được hoàn thiện trong tháng này. Tuyên bố được đưa ra chưa đầy một tuần sau khi chính phủ của quốc gia Đông Nam Á công bố kế hoạch đánh thuế các nhà giao dịch tiền điện tử và thợ đào với mức thuế tăng vốn 15%. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha cũng đã chỉ đạo Bộ phận Doanh thu cân nhắc vấn đề và đưa ra lời giải thích rõ ràng cho các nhà đầu tư và công chúng theo một bài báo ngày 11 tháng 1 trên Bangkok Post. Thị trường NFT hàng đầu thế giới OpenSea đã sẵn sàng phá kỷ lục của chính mình về doanh số hàng tháng trên Ethereum khi khối lượng giao dịch 2,1 tỷ đô la của OpenSea đối với các mã thông báo không thể thay thế NFT cho đến ngày 10 tháng 1 bằng hơn một nửa tổng khối lượng giao dịch trong toàn bộ tháng 8 năm 2021. Thị trường hiện đang trên đà đạt được khối lượng giao dịch 6 tỷ đô la hàng đầu cho tháng riêng. Nếu xu hướng hiện tại tiếp tục, khối lượng giao dịch hiện tại trên OpenSea được thúc đẩy bởi bộ sưu tập Fantabear mới, đạt doanh số 17.124 ETH, khoảng 53 triệu đô la trong 7 ngày qua. Bored Ape Yacht Club đứng ở vị trí thứ hai với 16.657, tương đương 51,5 triệu USD. Các yếu tố chính khác góp phần vào tốc độ kỷ lục của OpenSea theo Dune, bao gồm số lượng người dùng tích cực ở mức 260.369, đang nhanh chóng tiến gần đến mức cao nhất mọi thời đại là 362.679 được tính vào tháng trước. Ngày thứ Hai đánh dấu sự khởi tranh của giải đấu Total Energy Africa Cup of Nations AFCON, giải vô địch bóng đá nam lớn nhất châu Phi. Đồng thời, Binance đã công bố quan hệ đối tác chính thức với Liên đoàn bóng đá châu Phi CAF cũng như nhà tài trợ chính thức cho giải đấu AFCON 2021 và cũng là nhà tài trợ tiền điện tử và blockchain đầu tiên cho sự kiện này. Thông qua tài trợ này, Binance cũng sẽ quảng cáo nội dung truyền thông xã hội của CAF, bao gồm hỗ trợ trong ngày, hỗ trợ trong tuần và hỗ trợ của giải đấu. Nội dung này sẽ bao gồm các trò chơi từ 5 thành phố ở Cameroon trên tất cả 6 địa điểm. Sự hợp tác của Binance với CAF là một phần của chiến dịch đang diễn ra nhằm cung cấp các dịch vụ tài chính cho những người châu Phi. Cho đến nay, Binance cho biết họ đã cấp cho hơn 541.000 người châu Phi quyền truy cập vào các lớp học miễn phí về tiền điện tử. Ngân hàng Trung ương Bahrain CBB đã thành công thử nghiệm thanh toán kỹ thuật số với sự hợp tác của đơn vị tiền điện tử và blockchain của JP Morgan Onyx. Thử nghiệm có sự tham gia của hai tổ chức lớn khác, Ngân hàng Quốc tế Banh ABC có trụ sở tại Manama và nhà máy luyện nhôm quốc gia Bahrain Anbar, còn được gọi là Anbar. Thử nghiệm cho phép ngân hàng ABC giải quyết các khoản thanh toán theo thời gian thực cho các đối tác của Anbar ở Hoa Kỳ bằng cách sử dụng GPM Coin, một hệ thống thanh toán dựa trên blockchain và stablecoin được gắn với đồng đô la Hoa Kỳ. Theo thông báo, CBB chịu trách nhiệm giám sát thử nghiệm lần này. Thống đốc CBB Rashid Olmaran nói rằng thử nghiệm có ý nghĩa quan trọng đối với chính phủ Bahrain để giải quyết và có khả năng loại bỏ sự kém hiệu quả hiện có trong ngành thanh toán xuyên biên giới truyền thống.
Ứng dụng ví nhân dân tệ kỹ thuật số chính thức được phát hành dưới dạng phiên bản thử nghiệm được sử dụng ở một số thành phố chọn lọc đã đứng đầu bảng xếp hạng của cửa hàng ứng dụng trong tuần đầu tiên. Được phát triển bởi Viện Nghiên cứu Tiền tệ Kỹ thuật số của Ngân hàng Trung ương Nhân dân Trung Quốc PBOC, ứng dụng đã có sẵn để tải xuống trên các cửa hàng ứng dụng Android và Apple của Trung Quốc vào thứ Ba tuần trước. Ứng dụng vẫn đang trong giai đoạn thử nghiệm và chỉ có thể truy cập được đối với một số cá nhân thông qua các nhà cung cấp dịch vụ ECNY được ủy quyền. Mặc dù bất kỳ ai ở Trung Quốc cũng có thể tải xuống ứng dụng, nhưng việc sử dụng ứng dụng này bị giới hạn ở một số thành phố nhất định. Bất chấp những hạn chế này, tờ South China Morning Post đã báo cáo rằng ECNY đã trở thành ứng dụng được tải xuống nhiều nhất trên App Store của Apple. Ngành công nghiệp khai thác tiền điện tử khổng lồ của Kazakhstan vốn phải đối mặt với tình trạng mất Internet đã bình thường hóa trở lại. Theo Hiệp hội Công nghiệp, Trung tâm Dữ liệu và Blockchain của Kazakhstan NABCD, tổ chức hợp nhất 2/3 số thợ khai thác hợp pháp tại quốc gia này. Các cuộc bạo động không ảnh hưởng đến các khu vực nơi các công ty khai thác tiền điện tử chính thức đang hoạt động. Sự sụt giảm gần đây trong hash rate của Bitcoin là do ảnh hưởng của tình hình hiện tại đối với lĩnh vực này và giá tiền điện tử chỉ là ngắn hạn. Chủ tịch NABCD Alan Dorijev nhận xét, ở góc độ chiến lược, Kazakhstan sẽ vẫn là một trong những khu vực hấp dẫn nhất để phát triển khai thác tiền điện tử. Họ hiện đang duy trì đối thoại với các cơ quan chính phủ có liên quan và thông báo rằng các hạn chế áp dụng trước đây đối với việc cung cấp điện đã được nới lỏng cho các tổ chức khai thác hợp pháp. UniCredit, ngân hàng quan trọng về mặt hệ thống duy nhất ở Ý, đã tiết lộ rằng họ không có cách nào hỗ trợ tiền điện tử. Tiết lộ được đưa ra sau khi một khách hàng lo ngại rằng ngân hàng đã đe dọa đóng tài khoản của họ khi họ chuyển ngân hàng tới hai sàn giao dịch tiền điện tử Crypto.com và FTX. Lập trường không quá ngạc nhiên vì ngành ngân hàng Ý coi tiền điện tử là một công nghệ không được kiểm soát và đã đưa ra cảnh báo cho các nhà đầu tư tiền điện tử. Tuy nhiên, chính phủ Ý đã và đang thực hiện một số động thái để tăng cường áp dụng ngành công nghiệp tiền điện tử trong nước. Sự phát triển mới có thể gây hại cho các nhà đầu tư và giao dịch Bitcoin trong nước vì các lệnh cấm quốc gia có xu hướng làm gián đoạn các hoạt động của thị trường bằng cách gia tăng nỗi sợ hãi và lo lắng cho những người chơi chính. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Một bản cập nhật ngắn trên Medium từ nhóm Limpo, nền tảng đúc tiền Sport NFT, cho biết vào ngày 10 tháng 1, tin tặc đã truy cập vào ví nóng hoạt động của Limpo và đã đánh cắp tổng cộng khoảng 165,2 triệu LMT. Từ đó, giá LMT giảm 92% xuống 0,0093 USD sau khi tin tặc chuyển tiền rồi bán chiến lợi phẩm từ ví nóng của dự án. Ngân hàng Dự trữ Ấn Độ RBI đã tạo ra một bộ phận mới để xác định những thách thức và cơ hội trong công nghệ tài chính, đặc biệt là về tiền điện tử. Các cơ quan thuế Ấn Độ đã theo dõi các sàn giao dịch tiền điện tử vì cáo buộc trốn thuế, mặc dù thiếu sự rõ ràng về thuế tiền điện tử, trong khi các bên liên quan cũng đã đưa ra lo ngại về việc thiếu các quy định cho ngành công nghiệp tiền điện tử của đất nước trong hơn một năm. Cơ quan lập kế hoạch kinh tế hàng đầu của Trung Quốc đã chính thức chỉ định khai thác tiền điện tử là lỗi thời, củng cố nỗ lực của chính phủ nhằm loại bỏ hoàn toàn ngành công nghiệp này. Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia đã đưa ra bản cập nhật cho tài liệu chính sách năm 2019, nêu rõ cách quốc gia sẽ chuyển nền kinh tế sang mô hình ưu tiên các ngành công nghiệp sạch hơn, ít sử dụng tài nguyên hơn. Tỷ phú Mark Cuban một lần nữa lại đối đầu với doanh nhân và người chơi postcaster Preston Peace có trụ sở tại Pennsylvania trên Twitter về Dogecoin. Sau khi phàn nàn về việc spam tiền điện tử ngoài tầm kiểm soát trên Twitter, Cuban đã phải đối mặt với những lời chỉ trích từ Peace vì đã bơm Dogecoin, tiền điện tử meme ban đầu vào tháng 5. Đáp lại, chủ sở hữu Dallas Mavericks đã bảo vệ bình luận của mình về việc Dogecoin tốt cho việc chi tiêu. Cuban tin rằng động lực lạm phát của meme coin thực sự có thể khiến nó trở thành một loại tiền tệ tốt hơn. Đó là điều mà CEO Tesla Elon Musk đồng ý. Thị trường tiền số chiều nay vẫn tiếp tục duy trì trạng thái sideways khi vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ là 2.07 nghìn tỷ đô la, giảm nhẹ 0,5% so với 24 giờ trước. Bitcoin đang ở mức 42.199 đô la, phục hồi nhẹ 0,8%. Ethereum phục hồi nhẹ 3.118 đô la, giảm gần 1%. Binance Coin 450 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital và quý khán giả đã theo dõi chương trình. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại.